Cảm ơn quý vị đã giữ chương trình The Quynh Chau Show của Đài Sài Gòn 55.3. Hôm nay Quynh Chau có một cái vinh hạnh có một người bạn cũng như là một người luật sư về business. Thì hôm nay Quynh Chau muốn đem lại cho cộng đồng của mình hiểu biết thêm về cái business law. Trước hết Quynh Chau bước vào trong chương trình. Quynh Chau xin kính gửi chào đến quý vị Đài Sài Gòn 55.3 và muốn giới thiệu cho quý vị. Hi David. Hello, Cho. My name is David Morris, and I'm with David Morris Law Firm, and I'm happy to be here today and to talk to you a little bit today about the considerations and legal considerations in setting up a business and running your business. Yes. But before you want to share that information, of course, you want to share a little bit of disclaimer, correct? That's correct. What we're doing today is providing general information that, with regard to business law, we're not intending at this time to enter into an attorney-client relationship with anybody. If you have a particular question that needs to be answered, you should consult with a lawyer, and I'd be happy to consult with you on an individual basis, because each person's circumstances are somewhat different and require some individual attention. Yes. Cảm ơn quý vị. Như là David mới vừa nói, cái chương trình của The Quynh Chau Show hôm nay Quynh Chau đã đem lại cho the resource for the community. Thì quý vị biết là mình không có phải là cái này không phải là ông giải thích cho quý vị về cái general, tức nghĩa là tất cả công chung, nói chung và nói riêng về tất cả về how quý vị có thể muốn tìm hiểu thêm trước khi mở một cái business. Mà especially ông ta là một người rất là giỏi quý vị, ông ta là một người phải nói là về franchise và business law, cũng là một người luật sư rất là nổi tiếng. Ông là người đã làm cho Sally Beauty Supply rất là lâu. Thì trước khi vào trong chương trình đó, Quynh Chau có hỏi rất là nhiều quý vị khán giả của Quynh Chau, cũng như trong cái social media, thì Quynh Chau nói nếu mà Quynh Chau có thể đem được một người luật sư tài năng, giỏi đem đến đây thì quý vị cần hỏi câu hỏi gì, thì quý vị có gửi cho Quynh Chau 10 cái câu hỏi, thì hôm nay Quynh Chau sẽ thông dịch cũng như là hỏi ông ta về cái business. Quý vị, ngoài ra ông ta là một người luật sư, ông ta phải nói là một bên cạnh Quynh Chau giúp đỡ cho cộng đồng người Việt Nam cũng như nói riêng, nhưng mà cộng đồng bạn nói chung, tất cả mọi người về người ta không có tiền về luật sư hoặc luật pháp thì ông ta lúc nào cũng reach out và giúp. Ông ta là một người phó chủ tịch của niềm tin và hy vọng, đó là The Source of Hope mà Quynh Chau thường hay chia sẻ cho quý vị trong đài radio Sài Gòn cũng như Sài Gòn TV. David, I was sharing with our viewer that not only you are wonderful lawyers, business lawyer, you also is a vice president of the Source of Hope. You have brought so much resource for our community in the Asian community as well as the whole community. And so thank you so much. That's how I met you 16 years ago, was through the Small Business Administrative. With your helping and assistance with the business that we was into at that time. So thank you so much for being the source of hope. Well, it's been my pleasure, and it's a real, it really gives me a sense of purpose to belong to an organization that gives so much back to the community. Yes. Quý vị biết không, thường á, khi mà mình muốn mở ra một cái business á, không phải là dễ. Tại vì mình nghĩ là mình có một cái suy nghĩ và mình có một cái idea nào đó để mở ra một cái business, nhưng mà không biết ở đất Mỹ này không phải là dễ. Ở bên Việt Nam mình thì rất là dễ quý vị. Thí dụ như mình ở căn nhà trên lầu rồi ở dưới á, thì mình có thể mở business ra. Nhưng mà ở bên này thì thật sự nó rất là khó hơn tất cả mọi chỗ. Cho nên trước khi enter vào một cái business hoặc là mở ra một cái business đó, thì mình phải có một cái sự tư vấn. Thà là mình tốn một tí xíu tiền để mà bỏ ra để có một cái người nào đó người ta chuyên về làm về tất cả mọi cái business,
thì nó đỡ hơn là mình cứ không mình mở ra như vậy, rồi sau khi đó cái cộng đồng người Việt Nam mình hoặc là ông bà thường xuyên người ta hay nói là tiền mất mà tật mang đó quý vị. Thì Quynh Chau thấy trong tất cả mấy cái business đã mấy chục năm qua thì Quynh Chau đã từng thực hiện mấy cái chuyện như vậy, cho nên bây giờ tất cả mọi cái gì là cũng luật pháp cũng như là cái người ta chuyên nghề về cái đó thì nó rất là tốt. So David, tell me a little bit about your involvement with Sally Beauty Supplies. Well, I spent a number of years with Sally Beauty Supply. As part of my tenure there, we were in charge of the legal department and providing legal advice to all the executives at Sally Beauty Company. Wow. We achieved a number of objectives when I was at Sally, including a number of business acquisitions, a lot of just plain real estate work, including the purchase of real estate, and an extensive number of retail leases. As you can imagine, if you've seen the number of Sally Beauty Supply stores that are throughout the DFW area in particular, we also got into product marketing. That included a lot of work in the trademark area. So there was a substantial amount of legal work involved, and I was able to accomplish the objectives of the company. In particular, when we went and purchased the assets from our second largest competitor, and I was able to do that with a staff of myself and a couple of other lawyers in our department at that time. So that was a wonderful period of time. I enjoyed working there. I had the opportunity to move into a new challenge in my life, which was a private practice, marketing my services to and extending my services to a lot of different smaller businesses that need legal assistance and need it at affordable prices, which I was able to do. David mới trình bày đó, ông ta là một người luật sư mà không phải là luật sư mà bình thường quý vị để chuyên về cho tất cả mấy cái real estate để mà inquire về cái Sally Beauty Supply. Thì Sally Beauty Supply không biết quý vị có biết không, nhưng mà Sally Beauty Supply là 1 tỷ $1 billion business, right? The Sally Beauty Supply. It is today, but yes. when I first started with Sally Beauty, it was a regional company, and it is now an international company. Yes. Traded on the New York Stock Exchange. So that rất là hay quý vị, cho nên phải nói là quý vị cũng biết Quynh Chau rất là đam mê về cái ngành thẩm mỹ viện, cho nên khi mà tìm hiểu và tất cả mọi thứ như là từ manufacture cho đến nhập khẩu và xuất khẩu, thì ông ta là một cái người mà legal advisor cho Sally Beauty Supply. Thật sự muốn khuyến khích cái cộng đồng người Việt Nam của mình. Vì sao? Mấy anh chị em ai ở đây cũng có làm trong cái ngành thẩm mỹ viện, mà especially người Việt Nam của mình đó quý vị, là người trong ngành nail rất là nhiều. Thì Quynh Chau cũng có biết rất là nhiều quý vị có đến thăm hỏi Quynh Chau, nói Quynh Chau ơi, bây giờ cô 50 tuổi rồi hoặc 60 tuổi rồi, không có thấy đường nữa, hoặc là phải đeo mắt kính để mà đi làm nail. Thì bây giờ cái phương pháp mà tiến tới cho cái cộng đồng của mình thì mình phải nên làm cái gì? Thì thường Quynh Chau hay nói cô có thích làm facial không, hoặc là cô có thích làm tóc không, hoặc là cô có bao giờ suy nghĩ about manufacture tóc của mình không, hoặc là bất cứ mọi cái chuyện mà nói chung về thẩm mỹ viện đó quý vị, nó có bao gồm rất là lớn. Cho nên Quynh Chau muốn chia sẻ cho quý vị rất là nhiều khi mà mình enter cái business vào trong cái ngành thẩm mỹ viện này, thì không bằng ai là David là người có thể giúp cho mình trong cái cộng đồng này. David, I will share a little bit with our viewer that the Vietnamese community, we have so many salon owner and nail owner. And of course, it is such mind-boggling. A lot of our culture, or have English barrier, and a lot of our culture are
not understand a lot in American how to start out a business and so on. So on the second segment, I wanted to ask a lot of questions because I have so many people are calling me and say, you know, what do you do and so on. So I'll go from A to Z, sure. Of course. But so let's say somebody have never been open a nail salon before or a hair salon, and they decided they want to open a business. What is the first step? Well, the first step in developing your own business is, number one, you need to come up with a distinctive name, and that name needs to be registered both within the state of Texas and in the U.S. Patent and Trademark Office in Washington, D.C. The name is important because it's going to be associated with your business. Once you have a name, you need to set up an entity. The reason you need to set up an entity is because if you do business as an individual, all of your assets as an individual are subject to the liabilities of the business you're running. You can protect your individual assets from any creditors of the business simply by setting up either a corporation, a limited partnership, or an LLC. Okay, so let me ask you. Thì quý vị bên mới vừa nghe nói, David nói trước hết quý vị muốn mở tiệm á, thì mình phải tính về cái tên của mình. Cái tên á, Quynh Chau thấy rất là quan trọng, branding is rất là quan trọng quý vị. Nhiều lúc mình muốn một cái tên của mình á, thì khi mà Quynh Chau suy nghĩ về một cái tên á, là Quynh Chau suy nghĩ về cái logo. Cho nên cái đó là cái phần mà Quynh Chau chuẩn bị sẽ chia sẻ cho quý vị trong cái chương trình thứ hai đó. Quý vị mong quý vị đón xem, bởi vì sau khi vài cái thông tin thương mại của Đài Sài Gòn 55.3 thì Quynh Chau sẽ trở lại cho quý vị, mình sẽ hỏi ông ta sâu sắc hơn. Từ Quynh Chau có hơn cả 50 cái question, nhưng mà Quynh Chau chỉ có thể có cơ hội để hỏi trong cái chương trình thứ hai về 10 câu hỏi mà thôi nha. Mong quý vị chờ trong giây lát. Well, we're gonna take a break very quick and then go back, and I'm gonna share the 10 questions that our viewer have asked. Thank you so much for coming. It's been my pleasure, and I look forward to talking to you about the questions that you have for us today. Thanks. Yes, thank you so much. Quý vị, đây là The Quynh Chau Show của Đài Sài Gòn 55.3. Hẹn gặp lại quý vị trong giây lát.